Đâu vậy? Đi dạo. Đi dạo hả? Cho tôm đi dạo. Đi dạo hết chè mình rồi. Để tôi mãi không lên. Đủ mẹ giống dữ quá mà. Đứng đó làm gì vậy? Đi chơi. Hết chỗ chơi rồi hả? Hết rồi. Đi tìm sâu. Tôm đi tìm sâu. Tìm sâu hả? Chết rồi hả? Dầm chè mình á. Cảm ơn. Cảnh bức chứ. Cảm thích hợp á. Quá. Đừng có cắn vú nè. Đặt cái đó nha. Nhìn đi đâu á? Hmm.